Làm thế nào để gia tăng giá trị trung bình của một đơn hàng lên? Như chúng ta đã biết là doanh số được cấu thành bởi 3 cái yếu tố. Một là số lượng khách hàng, hai là giá trị trung bình của một đơn hàng và nhân với số lượng khách hàng, số lần khách hàng mua lặp lại. Chào mừng bạn quay trở lại với cái chuỗi video về chia sẻ về các kỹ năng kinh nghiệm khởi nghiệp. Và trong cái video lần này thì tôi đang nói về đến các cái phương pháp chiến lược để gia tăng doanh số cho chúng ta ở mùa dịch. Đặc biệt là làm thế nào để gia tăng được doanh số vào chuẩn bị hết quý 1 rồi và vượt được cái doanh số chúng ta trong năm 2020. Thì ở hai video lần trước tôi có chia sẻ tổng quan và chi tiết làm thế nào để gia tăng được số lượng khách hàng đến với trang web hoặc số lượng khách hàng đến với cửa hàng của chúng ta. Và ở trong video này tôi chia sẻ cái giá trị thứ hai, làm thế nào để gia tăng giá trị trung bình của một đơn hàng lên. Như chúng ta đã biết là doanh số được cấu thành bởi 3 cái yếu tố. Một là số lượng khách hàng, hai là giá trị trung bình của một đơn hàng và nhân với số lượng khách hàng, số lần khách hàng mua lặp lại. Thì 3 cái tham số này nhân với nhau để kế tạo ra thành doanh số hàng tháng của chúng ta. Thế vậy để tăng được doanh số hàng tháng thì chúng ta buộc là phải tăng số lượng khách hàng đến với trang web của chúng ta hoặc cửa hàng của chúng ta. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho anh chị làm thế nào để gia tăng giá trị trung bình trên một đơn hàng của chúng ta cho khách hàng. Đó, còn lại cái nội dung thứ ba ở video kế tiếp nhé. Rồi, thế làm thế nào để chúng ta tăng được giá trị trung bình trên một đơn hàng thì có rất là nhiều cách. Cách đầu tiên ở đây tôi muốn chia sẻ cho anh chị đó là phải đa dạng sản phẩm. Anh chị có thể ghi xuống bên dưới hoặc là ghi vào sổ của chúng ta là để tăng được số giá trị đơn hàng, tăng được cái giá trị đơn hàng. Ví dụ như là bình thường khách hàng đang mua một đơn hàng, cứ mỗi một khách hàng đến với cửa hàng của chúng ta trung bình là mua là 1 triệu đồng doanh thu chẳng hạn, doanh số chẳng hạn. Thì bây giờ làm thế nào để chúng ta tăng được hơn 1 triệu lên là 1,1 triệu hoặc 1,2 triệu hoặc 1,5 triệu, càng nhiều càng tốt, đúng không ạ? Thế việc đầu tiên là chúng ta phải đa dạng cái sản phẩm của chúng ta trong cùng cái chuỗi sản phẩm đó nhá. Tôi giả sử như là chuỗi của chúng ta đang là chuỗi về thực phẩm đi. Ví dụ như là chuỗi là chúng tôi đang bán thịt cừu đi. Đấy, ví dụ như là team của chúng tôi đang làm media, đang làm marketing cho một bên là bán thịt cừu. Thế vậy làm thế nào để tăng được doanh số thì bây giờ chúng tôi sẽ phải tư vấn cho bên đó là phải bán những cái đồ ăn liên quan đến cái món đó, nó mix cùng mấy cái món đó để tăng được doanh số cho chúng ta. Ví dụ như là khoai tây chiên, ví dụ như là khoai tây nghiền, ví dụ như là salad. Đấy, tôi lấy ví dụ trong cái món ăn thịt cừu như vậy. Còn nếu như các bạn giả sử các bạn kinh doanh thời trang thì các bạn sẽ tìm xem có những cái mẫu sản phẩm nào nó thuộc cái dòng cùng với lại cái sản phẩm bạn đang bán. Ví dụ như bạn bán áo thun thì bạn bán cho nam, bán cho nữ, bán các loại cỡ size, các loại màu, các kiểu, trẻ tuổi, trung tuổi hoặc là trung niên vân vân. Bạn sẽ phải đa dạng sản phẩm lên thì lúc đó bạn sẽ có cơ hội để tăng được doanh số. Vâng, cái thứ hai là các bạn phải tìm hiểu thêm xem khách hàng của chúng ta có những cái nhu cầu gì khác nữa khi mua sản phẩm của chúng ta. Đây tôi lấy ví dụ như thế này. Vào một cửa hàng mua đồ ăn là gà rán chẳng hạn thì khách hàng họ hỏi ngay là anh chị dùng Pepsi hay Coca, đúng chưa? Thế vậy họ bán thêm một cốc Pepsi hoặc một lon Coca nữa thôi là họ đã tăng được doanh thu rồi. Và cách đấy để tìm thêm các cái sản phẩm khác cùng với lại cái nhu cầu của khách hàng, khai thác xem cái nhu cầu của khách hàng còn cái nhu cầu nào nữa mà mỗi một lần ghé thăm website của chúng ta họ sẽ phát sinh, hoặc là ghé thăm gian hàng của chúng ta họ phát sinh. Tôi lấy ví dụ như thế này, khi chúng ta vào trong siêu thị thì khi chúng ta đi loằng ngoằng ra đến cái chỗ thanh toán thì ở tại cái chỗ thanh toán đó nó còn họ bày rất là nhiều các sản phẩm nhỏ tiền thôi, 10.000, 20.000 thôi, đúng không ạ? Ví dụ như là cái kẹo mút này, ví dụ như là các cái hộp kẹo chấm con này, hoặc là kẹo sinh gum này, hoặc là thậm chí có cả các cái bao cao su con này để ở cái khu vực thanh toán. Mục đích là gì? Để họ bán thêm cho khách hàng một cái sản phẩm gì đó nữa để tăng được doanh số, được chưa? Và cái thứ ba có thể tăng được giá trị của đơn hàng lên là anh chị có thể tìm thêm các cái nhu cầu khác rồi. Bây giờ là gì? Chúng ta phải làm thế nào để chúng ta tìm hiểu thêm xem, ví dụ như là khách hàng có một người già đến rồi, bán cho họ một cái sản phẩm gì đó rồi thì nghiên cứu xem là cái người đi cùng với họ và chào thêm một câu hỏi khác nữa. Tôi lấy ví dụ như thế này, giả sử nhìn thấy một ông bố dắt một đứa nhỏ đến vào cửa hàng chúng ta mua đồ ăn thì lúc này sau khi bán cho ông bố rồi thì bây giờ hỏi thêm một câu hỏi kiểu dạng như này để cho họ lựa chọn. Ví dụ như là anh ơi, cháu nhà anh thích ăn kem
hay là thích ăn kẹo. Đó, đưa ra thêm cái lựa chọn cho họ để gì? Để họ sẽ lựa chọn một trong hai cái sản phẩm đó để chúng ta cũng có thể tăng được giá trị đơn hàng lên. Cháu nhà anh thích ăn kem hay ăn kẹo? Chúng ta hỏi bằng cái cách đưa ra lựa chọn để cho khách hàng lựa chọn. Họ sẽ ngay lập tức họ nghĩ trong đầu, bé nhà mình thích ăn kem hơn là ăn kẹo. Ok, cho anh thêm một que kem nữa cho cháu. Thế là chúng ta sẽ tăng được thêm doanh thu 20.000 rồi, đúng không nào? Hoặc là 30.000 rồi, đúng không ạ? Thế vậy là mỗi một ngày chỉ cần thêm một câu hỏi như vậy thôi thì giúp cho chúng ta sẽ tăng được doanh thu rất là nhiều ở những cái sản phẩm nhỏ nhỏ, đa dạng sản phẩm, và tìm thêm các cái nhu cầu của khách hàng khác nữa để chúng ta đáp ứng các cái nhu cầu của khách hàng, và thay đổi cái cách đặt câu hỏi là cũng là tăng được doanh thu cho chúng ta. Ok chưa ạ? Đấy, vậy có rất là nhiều chiến lược giúp cho chúng ta có thể tăng được giá trị trung bình một đơn hàng lên. Phạm Thành Biên rất vui được chia sẻ với anh chị ở những cái video tiếp theo. Ở video tiếp theo thì tôi sẽ chia sẻ cho anh chị làm thế nào để khách hàng quay trở lại cửa hàng của chúng ta không chỉ một lần, không chỉ 2 lần, không chỉ 3 lần, mà làm thế nào để họ quay lại trọn đời với chúng ta. Rất là vui được chia sẻ với các anh chị các cái chiến lược, chiến thuật trong kinh doanh. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ từ Phạm Thành Biên. Hãy bấm nút phía dưới, bấm ngay vào nút phía dưới đăng ký kênh của Phạm Thành Biên. Sau đó bấm vào nút hình quả chuông. Vâng, bấm vào nút hình quả chuông để nhận được những video mới nhất. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.